Tin nóng ngày 14 tháng 8. Taliban sắp đánh vào Kabul, Mỹ gửi 3.000 lính sơ tán khẩn cấp quan chức. Trung Quốc và Nga tập trận kiểu NATO, có thể hợp tác quyết đấu Mỹ. Thần tốc, 777 triệu người Trung Quốc đã tiêm đủ vaccine ngừa Covid-19. Tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc di tản 6.000 dân do mưa lũ. Mưa lớn bủa vây Nhật Bản, gia đình 3 người phải ly tán do sạt lở. Lũ lụt kinh hoàng ở Thổ Nhĩ Kỳ, ít nhất là 31 người chết. Phó Chủ tịch Samsung sụt cân sau 7 tháng ngồi tù. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Taliban đã giành được thành phố lớn thứ nhì và thứ ba của Afghanistan trong ngày hôm qua, ngày 13 tháng 8. Tận dụng đà tiến công như chẻ tre, lực lượng chiến binh Hồi giáo có thể kiểm soát luôn thủ đô Kabul trong vài ngày tới. Cụ thể, giới chức chính phủ Afghanistan xác nhận đã mất Kandahar, trung tâm kinh tế phía nam vào tay Taliban. Herat, thành phố lớn thứ ba của Afghanistan với dân số là 600.000 người, giáp với Iran, cũng đã bị các chiến binh chiếm đóng. Một quan chức cho biết, Herat bây giờ đã là thành phố ma, các gia đình hoặc ly tán hoặc đóng cửa trú ẩn trong nhà mình. Quan chức Mỹ lo ngại Taliban sẽ tấn công như vũ bão và chiếm được Kabul trong vài ngày ngắn ngủi sắp tới. Chính quyền Tổng thống Joe Biden vào hôm thứ Năm thông báo gửi 3.000 binh sĩ đến giúp sơ tán nhân viên Đại sứ quán Mỹ ở Kabul. Việc này có thể hoàn thành trong hôm nay, chậm nhất là ngày mai. Anh Quốc cũng xác nhận bắt đầu sơ tán công dân. Phát ngôn viên Lầu Năm góc John Kirby cho biết Kabul hiện giờ không đối diện với hiểm họa ngay lập tức. Thế nhưng nếu nhìn vào những gì Taliban đang làm, rõ ràng là họ đang cô lập thủ đô Kabul. Như chúng tôi đã đưa tin, 10.000 binh sĩ đến từ chiến khu Đông Bộ của quân đội Trung Quốc BOA và quân khu miền Tây Liên bang Nga tiến hành tập trận Zabat 2021 tại khu tự trị dân tộc Hồi Đinh Hạ suốt tuần qua. Đến ngày 13 tháng 8, cuộc tập trận hoành tráng đã kết thúc. Theo báo South China Morning Post, mức độ gắn kết giữa binh lính Nga-Trung trong cuộc diễn tập có thể sánh với khối liên minh quân sự NATO của phương Tây. Lần đầu tiên, quân đội hai nước đặt chung dưới một bộ chỉ huy và một hệ thống kiểm soát. Binh sĩ Nga đã gia nhập vào hàng ngũ của quân đội Trung Quốc và tác chiến theo kế hoạch của BOA. Đây cũng là lần đầu tiên binh lính Nga sử dụng xe thiết giáp tấn công, xe chiến đấu bộ binh và các khí tài quân sự khác do Trung Quốc cung cấp, là một đặc điểm nổi bật trong các cuộc tập trận của NATO. Zabat là cuộc tập trận đầu tiên diễn ra ở Trung Quốc kể từ khi đại dịch Covid-19 bùng phát và được tuyên bố có mục đích nhằm ứng phó với mối đe dọa an ninh từ Afghanistan. Tuy nhiên, các chuyên gia quân sự nhận xét, mục đích thực sự của Nga-Trung chính là sẵn sàng đối đầu với Mỹ nếu giao tranh nổ ra. Mối quan hệ Nga-Trung từ lâu được cho là vì lợi ích chính trị của đôi bên. Tuy nhiên, Phó giáo sư Artyom Lukin từ Trường Đại học Liên bang Viễn Đông của Nga nhận xét, rõ ràng các cuộc tập trận của Nga và Trung Quốc không chỉ mang tính chất biểu tượng, mà còn thực sự giúp cải thiện sự phối hợp trên thực địa chiến trường. Ông Yugan, đại tá về hưu của quân đội Trung Quốc, cho biết nước này chưa từng gắn bó mật thiết đến như vậy về mặt quân sự với bất kỳ quốc gia nào khác ngoài Nga. Ông Gan khẳng định, hiệp ước của Trung Quốc với Triều Tiên chỉ là giấy tờ, còn các cuộc tập trận với Pakistan đều diễn ra với quy mô nhỏ hơn nhiều so với Zabat. Trung Quốc và Nga cần đứng chung chiến tuyến để đối phó với Mỹ. Chúng ta không phải là đồng minh, nhưng còn tốt hơn đồng minh, với những năng lực đáng gờm mà hai nước có thể kết hợp với nhau. Hiện Trung Quốc đã triển khai tổng cộng là 1,83 tỷ liều vaccine và có hơn 777 triệu người Trung Quốc đã được tiêm đủ 2 liều vaccine, chiếm tỷ lệ hơn 50% dân số. Các số liệu do Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc báo cáo vào hôm qua ngày 13 tháng 8. Về tình hình dịch bệnh, dù có số ca nhiễm trong nước tăng đột biến suốt 19 ngày liên tiếp, ảnh hưởng tới 16 tỉnh thành khắp Trung Quốc, nhưng cơ quan y tế khẳng định dịch bệnh đã được kiểm soát. Hiện không có nguy cơ tái bùng phát COVID-19 trên diện rộng. Sắp tới, Trung Quốc dự kiến tiêm 60 triệu liều vaccine cho đối tượng thanh thiếu niên từ 12 đến 17 tuổi. Quan chức Wang Huqing, chuyên gia dịch tễ thuộc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật CDC Trung Quốc cho biết, ở các nước bùng phát dịch nghiêm trọng, tỷ lệ thanh thiếu niên nhiễm COVID-19 đang gia tăng, vì vậy cần tiêm phòng. Hơn nữa, tiêm vaccine cho trẻ em cũng là một phần không thể thiếu trong kế hoạch tạo miễn dịch cộng đồng ở Trung Quốc. Liên quan đến mưa lũ ở tỉnh Hồ Bắc, miền Trung Trung Quốc, giới chức cho biết trong hôm nay, các đội cứu hộ đang dọn dẹp những mảnh vỡ trên đường phố và giúp sơ tán nạn nhân bị mắc kẹt đến nơi an toàn. 5 thành phố của tỉnh Hồ Bắc trước đó đã ban hành cảnh báo đỏ khi mưa lớn kéo dài gây mất điện diện rộng, tàn phá nhà cửa, khiến ít nhất là 21 người chết và khoảng 6.000 người phải di tản. Hiện tượng thời tiết khắc nghiệt ở Hồ Bắc khiến 3.600 ngôi nhà bị phá hủy, hơn 8.100 hectare hoa màu bị hư hại, thiệt hại về tài sản ước tính gần 17 triệu đô la.
Trung Quốc thường gặp lũ lụt vào mùa hè, nhưng các năm gần đây, vì biến đổi khí hậu mà thiên tai hoành hành nghiêm trọng hơn, số người chết tăng cao. Cơ quan khí tượng Trung Quốc cảnh báo mưa lớn có thể tiếp diễn trong tuần tới và khu vực rộng lớn dọc theo sông Dương Tử có thể đối mặt với tình trạng lũ tàn khốc. Hộ dân ven sông cần hết sức cảnh giác, di dời ngay khi có thông báo từ giới chức. Một phụ nữ thiệt mạng và 2 người khác mất tích vào hôm nay ngày 14 tháng 8 khi mưa lớn trút xuống xối xả, dẫn tới lở đất ở miền Tây Nhật Bản. Mực nước sông hiện giờ vẫn cao, giới chức cảnh báo lũ cuốn, lũ quét có thể sẽ diễn ra. Cụ thể hơn, một vùng rộng lớn phía Tây Nhật Bản, đặc biệt là khu vực cực nam của đảo Kyushu, đã chứng kiến lượng mưa kỷ lục lên tới 956 mm trong 3 ngày liên tiếp, tính đến trưa hôm nay. Nhật Bản đã ban hành cảnh báo cao nhất là ở mức 5 ở khu vực có dân số 1,5 triệu người. Cơ quan khí tượng cảnh báo mưa lớn tiếp tục kéo dài trong tuần tới. Đợt không khí nóng ẩm có thể khiến tình trạng mưa lũ thêm tồi tệ. Các con sông dâng cao đến mức nguy hiểm, bao gồm Kurumi ở Fukuoka, gần khu dân cư. Sông Kamo chảy qua cố đô Kyoto cũng dâng cao nhưng chưa gây ra lũ lụt. Sạt lở diễn ra ở nhiều nơi trên tỉnh Nagasaki, càn quét 2 ngôi nhà và khiến một phụ nữ 59 tuổi thiệt mạng. Chồng và con gái của bà cũng mất tích. Các binh sĩ và lực lượng cứu hộ đang khẩn trương tìm kiếm các nạn nhân. Ít nhất 31 người đã thiệt mạng khi lũ lụt tấn công vùng duyên hải Biển Đen của Thổ Nhĩ Kỳ. Đây là sự kiện thiên tai tàn khốc mà nước này phải đối mặt song song với cơn cháy rừng ở miền Nam, được cho là tồi tệ nhất trong lịch sử. Cơn lũ đã cuốn trôi những chiếc ô tô như món đồ chơi trên đường phố, phá hủy đường xá, cầu cống và nhà cửa, làm sập lưới điện của hàng trăm ngôi làng. Bộ trưởng Bộ Nội vụ Suleiman Soylu cho biết, đây là trận lũ lụt kinh khủng nhất mà tôi từng thấy. Ông phát biểu khi đến thị sát các tỉnh Patin, Kastamonu và Sinop. Bên cạnh 31 người tử vong, khoảng 10 người khác đang điều trị tại bệnh viện. Tình trạng rất hỗn loạn và chưa thể thống kê thương vong chính xác. Cháy rừng đã lan tới một số cộng đồng dân cư gần thủ đô Roma của Ý. Ngọn lửa chỉ cách miền đông thủ đô khoảng 40 km, trong khi nhiệt độ lên tới 37 độ C, khiến cháy rừng có thể lan rộng. Nhiều hộ dân đã phải sơ tán trong ngày thứ Sáu 13 tháng 8. Một khu vực phải sơ tán người dân là núi Catilo, khu bảo tồn thiên nhiên và chứa di tích được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Cũng vào hôm qua, đội cứu hỏa đã điều máy bay và trực thăng dập lửa ở khu bảo tồn thiên nhiên. Thế nhưng ngọn lửa vẫn khó kiểm soát. Các cư dân cảm thấy sợ hãi, lo lắng và tức giận do khu vực này có nhiều người nghèo sinh sống. Một nông dân tên là Walter, sở hữu 15 con bò, cho biết với phóng viên, tôi có thể đem chúng đi đâu bây giờ, chúng sẽ chết cháy và cả nhà tôi sẽ trắng tay mất. Gần đó, một nhà thờ bị bao phủ trong những cột khói đen dày đặc. Các tín đồ đã phải di tản khẩn cấp, sau đó công trình gần như đổ sập và bị lửa thiêu rụi. Giới chức cho biết, ngọn lửa đã theo một tuyến đường sắt lan tới gần thủ đô Roma vào hôm thứ Năm, sau đó lan rộng ra các cánh rừng và dãy núi, lan tới khu dân cư. Trước đó, một khu vực rộng lớn miền Nam nước Ý đã bùng phát cháy rừng suốt nhiều tuần. Tình hình đặc biệt nghiêm trọng ở Calabria, được xem là mũi giày của đất nước hình chiếc ủng, và tại các đảo Sicily và Sardinia. Hôm thứ Tư ngày 11 tháng 8, nhiệt độ tăng lên mức kỷ lục 49 độ C ở Sicily, được cho là mức nhiệt cao nhất trong lịch sử châu Âu, báo hiệu cháy rừng sẽ tiếp tục diễn ra vô cùng dữ dội. Thủ tướng Mario Draghi vào hôm 12 tháng 8 đã cam kết hỗ trợ tài chính cho các cộng đồng chịu ảnh hưởng trong thảm kịch cháy rừng, đồng thời lên kế hoạch trồng lại cây gây rừng, nỗ lực cải thiện khả năng ứng phó thiên tai cho vùng nông thôn nước Ý. Phó Chủ tịch Samsung vừa ra tù vào hôm qua, Reuters nhận xét ông ốm hơn một chút so với thời điểm bị bắt giam vào tháng Giêng. Ông Lee dành vài phút để trò chuyện với các phóng viên cho biết, tôi đã khiến mọi người lo lắng rất nhiều, tôi thành thật xin lỗi, tôi đang tiếp tục mọi sự lo ngại chỉ trích và cả kỳ vọng lớn lao dành cho bản thân trong thời gian tới, chắc chắn tôi sẽ nỗ lực làm việc. Trước đó, vào hôm 9 tháng 8, Bộ Tư pháp Hàn Quốc thông báo Phó Chủ tịch của tập đoàn điện tử Samsung, ông Jae Lee, đã đủ điều kiện được tha bổng. Bộ trưởng Tư pháp Park Bom-ki phát biểu, quyết định giảm án tù cho ông Jae Lee là kết quả của quá trình xem xét nhiều yếu tố khác nhau, bao gồm cả ý kiến của công chúng và thái độ của ông Lee khi thi hành án tù. Người thừa kế Samsung bị buộc tội hối lộ cho bạn của cựu tổng thống Park Geun-hye sau quá trình tố tụng phức tạp. Tòa án cũng tuyên phạt ông Jae Lee 30 tháng tù và hiện Phó Chủ tịch Samsung đã thi hành được 18 tháng. Theo Reuters, trong thời gian ông Lee ngồi tù, nhiều chính trị gia và công chúng đã bày tỏ sự lo ngại đối với tương lai của gã khổng lồ công nghệ Samsung, vốn là niềm tự hào của Hàn Quốc, nhưng ở hiện tại không có lãnh đạo chủ chốt để đưa ra những quyết định chiến lược. Bản thân Samsung và các cộng đồng kinh doanh ở xứ sở Kim Chi cũng đã nhiều lần kiến nghị chính phủ xem xét giảm án cho Phó Chủ tịch Lee. Dù được ra tù, ông Lee vẫn phải chờ đợi thêm sự cho phép của Bộ trưởng Tư pháp để chính thức quay trở lại làm việc với tập đoàn. Tiếp đó, Thái tử Lee đã phải đưa ra một quyết định quan trọng, đó là địa điểm đặt nhà máy sản xuất chip trị giá khoảng 17 tỷ đô la trong bối cảnh thiếu hụt trên toàn cầu. Nga vừa ghi nhận mức kỷ lục 815 người tử vong do Covid-19 trong ngày hôm qua, 13 tháng 8.
Tuy nhiên, thị trưởng Moscow cho biết số người nhập viện ở thủ đô đã giảm một nửa so với cách đây 6 tuần. Ca nhiễm hàng ngày của Nga cũng đã giảm dần sau khi chạm tới đỉnh dịch vào tháng 7, mà giới chức đổ lỗi cho tốc độ tiêm phòng chậm và biến thể Delta lây lan quá nhanh. Hôm qua, Nga ghi nhận hơn 22.300 ca nhiễm mới, bao gồm 2.500 ca ở thủ đô. Nhận định tình hình dịch bệnh đã bớt nghiêm trọng, Moscow đã dỡ bỏ quy định yêu cầu 30% nhân viên các công ty làm việc ở nhà. Dù vậy, mọi người được khuyến nghị hạn chế ra đường. Theo báo cáo chính thức, Nga có hơn 6,5 triệu ca nhiễm, bao gồm 169.000 người qua đời do virus corona. Lực lượng cứu hộ Argentina hôm qua vừa công bố video về cảnh tượng giải cứu ngạt thở một ngư dân trên biển. Giới chức cho biết, thuyền trưởng tàu đánh cá Argenova 21 đã phát tín hiệu cầu cứu sau khi một thủy thủ bị đau bụng dữ dội. Lúc đó, con tàu cách thành phố gần nhất khoảng 230 km. Đánh giá tình hình nghiêm trọng, lực lượng cứu hộ đã điều trực thăng đến đưa bệnh nhân vào bờ chữa trị gấp. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị đón xem.